assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức thắng kinh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh chiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như á liêu sanh tư ly cố đạt là tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahari Samyam Samputosye. Namo Takakta Toya Yara Ara Ade Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô thường thâm thâm vi diệu pháp, bá thiên văn thiên năng tạo ngộ, á kim kiên văn đắc thọ trì, nguyện dạy Như Lai chân thật nghĩa. Buddha and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, or Venerable Advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tuyên Hóa, sư cô, kính thưa quý vị thiện tri thức, Mô Phật. Be on slide 497 on the Earth Store Bodhisattva slide lecture. Context of where we are. Mình đang ở đâu? This before Earth Store Bodhisattva, this is the very first time that Earth Store Bodhisattva made the great vows. Đây là lần đầu tiên mà Ngài Địa Tạng Bồ Tát phát đại nguyện. Back then, she had great concerns for the rebirth of her own mother. Hồi đó, người phụ nữ đó có rất lo âu về cái vãng sanh, về người mẹ, không biết người mẹ sinh mà nào. And she found out that his mother fell into the hells. Khám phá rằng là người mẹ sau khi đi qua đời thì bị rớt xuống địa ngục, đọa xuống địa ngục, mà không phải địa ngục không, mà loại địa ngục mà vô gián. She fell to the worst kind of hells there is down there, the unintermittent hells. Thì đọa vào cái địa ngục vô gián, địa ngục mà cực khổ nhất, đau khổ nhất ở dưới đó, bà đọa vào đó. And so she asked for help from the Buddha. Và cái bà phụ nữ này mới cầu xin cho Phật giúp đỡ.
And the Buddha, thanks to Buddha power, the mother was reborn into the heavens. Okay. Sau nhờ sự giúp đỡ của Phật, là người mẹ mới được thoát sinh vào cõi trời. Và sau một sống cõi trời phạn thiên ấy, thì 100 năm ấy, thì sẽ sinh vào cái Tây phương Cực Lạc. So she'll be reborn into the heaven of self-mastery and have a lifespan 100 years, after which she will then be directly reborn to the Western Bliss Pure Land. This is thanks to the merit and virtues that this lady here created on her mother's behalf. Đây, cái phước đức đó là nhờ cái sự thành tâm cúng dường của cái người phụ nữ này và cứu thoát được bà mẹ. So the land no concern, as the sutra says, vô ưu quốc độ đó is basically the Western Bliss Pure Land, because you turn worries into bliss. Cái vô ưu quốc độ này là Tây phương Cực Lạc. Ở đó thì cái lo âu nó biến thành cái lạc. Cái đó nó lạc dễ sợ, cái chỗ đó cái Tây phương Cực Lạc nó sung sướng dễ sợ lắm. Cái sung sướng của cái Tây phương Cực Lạc đó, nó kỳ diệu dễ sợ, nó hay không thể tưởng được. If you nếu quý vị mà sinh được vào if you born in the Western Bliss Pure Land, the bliss you experience there is incredible. It is incredibly blissful, extremely blissful. Ở đó cái ngoài Cực Lạc lại cái lạc nó rất là cực kỳ sung sướng. Much better than any kind of bliss you experience here so far. Nó sung sướng hơn bất cứ những cái lạc nào mà quý vị đã hưởng thụ ở cõi này, hơn xa. Okay. Now, in contrast, the history of her mothers is that, why does it keep on doing this to me? If you look back in the history, what her mother has to go through, the mother got before she got in the Western Bliss Pure Land, she first fell to the hells to receive punishment. And then she was then reborn into a low station. Okay. Luckily for her, she quickly got out of the hells and was born to a low station, thanks to her daughter's help. Trước tiên cái người mẹ của người bà này á, là bà vì tạo nghiệp sát sanh vì phỉ báng Phật pháp, thành ra bà đọa vào địa ngục vô gián. Sau khi đọa địa ngục vô gián á, đáng lẽ phải ở đó rất là lâu. She's supposed to stay in this unintermittent hell for slandering the Dharma and for her killing karmas, her heavy killing offenses for a long time. And yet, because of the sincere offering from her daughter's part, that she got born into the human realm immediately. Mặc dù đáng lý phải ở trong cái đọa trong cái địa ngục này, chịu đựng cái cực khổ rất là lâu, mà nhờ người con gái tạo công đức, bán nhà bán cửa, cúng dường cho Tam Bảo, nhờ như vậy bà này từ cái địa ngục vô gián đó được sinh vào cái cõi người ngay lập tức. Okay, that is incredible right there, incredible response. Okay, but the problem is that when she was born into the human realm, she was born to a lowly station. Đấy, mặc dầu được thoát vào sinh vào cảnh người, nhưng mà cái giới cảnh giới của loài người nhưng đều sanh vào cái dòng họ bần cùng hạ tiện. Okay. And then the lifespan of that boy there, of the servant's boy, is only for 13 years. Vào đó sanh một cái là mặc dù sanh vào cái cõi hạ tiện thôi, nhưng đều chỉ sống được 13 năm là chết yếu.
Okay, so it's a very short lifespan, and then thanks to the daughter's help, then she was then born into the Brahma heavens. Thì sau nhờ người con gái cúng dường giúp đỡ nữa, thành cái công đức đó làm cho được sinh vào cõi trời. Okay, so she had to go through. It's a very brief history of the nature of the revolution in the sixth path. Is worries after worries. Cho mình thấy rõ rằng là trong khi mình I know why. There's a boy he's been bugging me. There you go. I don't get it. Why he keeps on jumping on me? And I have a little helper who's over anxious. I have another remote control. And guess who's playing with it? Any wild guess? I don't know where I am anymore. Okay, so anyway, so he's born rồi đấy. Khi mình luân hồi trong lục đạo là cái mình lo sợ lắm, tại mình không biết mình sẽ đi đâu, mình thấy toàn khổ không. Okay. Thành ra cái chuyện mà Phật thấy được như vậy, Phật nói là cái chuyện mà luân hồi trong lục đạo là cái chuyện đáng sợ. That's why the Buddha says the revolution in sixth path is a very scary thing. Plenty of worries, plenty of sufferings. Okay? And because she found out from the Buddha's words that her mother has been saved, she then brought forth the resolve for Bodhi, and she also made a vow to help all living beings. That's what really makes this lady so special. Cái người đàn bà này rất là đặc biệt. Tại khi cứu được mẹ rồi, thường người ta nói ôi mình cứu được mẹ xong mình thoải mái, mình đi chơi, mình lo mình hưởng thụ cuộc đời, mình lo sống cuộc đời mình, không đâu. Và thấy cái cảnh cực khổ trong cái địa ngục, người bà mới nói tôi sẽ cứu tất cả những người mẹ của chúng sanh. Không phải chỉ lo cho người mẹ tôi không, tôi sẽ cứu tất cả những người mẹ của chúng sanh. So she brought forth the resolve for Bodhi, and then she also made a vow to save the mothers of all living beings as well in the future. Okay, that's what makes a very, very special individual. Okay, in the Buddhist Sutra, kinh nói là cái kinh mình nhất thiết pháp cao vương. The Buddha said, all Bodhisattvas and Mahasattvas, when they first brought forth the resolve for Bodhi, okay, they are then the field blessings for all this, the two vehicle practitioners. Kinh nói rằng khi những người Bồ Tát, Ma Tát mà phát cái Bồ Đề Tâm, okay, phát Puti right? Thì ngay lúc đó là họ thành cái phước điền cho những người thanh văn, với người Bích Chi Phật. Họ xứng đáng làm phước điền. Có nghĩa là ngay lúc đó những người A La Hán, những người Bích Chi Phật có thể tới, họ nên tới cúng dường cho những người đã phát Bồ Đề Tâm. What it really means here is that the moment that those people made the vow for Bodhi, they immediately are worthy to receive offerings, even from the Arhats and the Patyeka Buddhas. In other words, to be able to bring forth a vow for Bodhi, okay, you need a lot of blessings. Nói cách khác, quý vị mà có thể phát đến tâm Bồ Đề là quý vị phước đường quý vị rất là lớn, rất có nhiều phước mới nhận được cúng dường của những người thanh văn. Okay. And also says, the sutra further says that a lot of beings will be born into these bodhisattvas, and they will be
Many of them will be crossed over by these bodhisattvas. Rất nhiều chúng sanh sẽ được sanh vào những cái người Bồ Tát này, Ma Tát này, và những người đó được độ đó đến đông như là các sông Hằng vậy. Alright, questions? We on slide 499. Shakyamuni Buddha told Samadhi Self-Mastery King, the Arhat of great merit who helped bright eyes is now inexhaustible intention Bodhisattva. The mother of bright eyes is liberation Bodhisattva, and bright eyes herself is now Earth Store Bodhisattva. Throughout many aeons, because of his kind pity, he has made as many vows as there are sand grains in the Ganges to rescue living beings. You want me to read it like this? Please. 佛告定自在王，尔时罗汉普度光目者，即无记忆菩萨是；光目迷者，即解脱菩萨是；光目迷者，即地藏菩萨是。过去久远劫中，如是此理，发恒河沙愿，广度众生。Phật dạy định từ Đại Vương, vì La Hán phước độ Quang Mục lúc ấy là Vô Tận Ý Bồ Tát, mẹ của Quang Mục nay là Giải Thoát Bồ Tát, còn Quang Mục thì chính là Địa Tạng Bồ Tát. Trong cửu viện kiếp của quá khứ, đại sĩ đã từ mẫn phát nguyện nhiều như các sông Hằng quảng độ chúng sanh. The two bodhisattvas here, besides Earth Store Bodhisattva, có hai vị Bồ Tát khác trong phần kinh này, mà ngoài ra Địa Tạng Bồ Tát đó, inexhaustible intention Bodhisattva, Vô Tận Ý Bồ Tát. In the past, he practiced a small vehicle and attained arhatship. Trong quá khứ đã tu pháp tiểu thừa và đạt được A La Hán quả. And now he turned to the great vehicle, rồi bỗng nhiên chuyển hướng về huế xiang ta sân, chuyển hướng về đại thừa. And his practice and vows are endless. Cái nguyện với hạnh của người Bồ Tát này là vô tận. And they're all without action. The vows and the practices he keeps on making are all without action. Okay. Những cái hành nguyện mà người Bồ Tát này phát ra đó đều là vô tác hết. What does it mean? Vô作. Vô tác nghĩa là gì? Anyone know? What is non-action? Non-action, without action, what does it mean? It refers to the state of Bodhisattva. Cái này là cái cảnh giới của người Bồ Tát. Có nghĩa là cái người A-la-hán chẳng hạn, khi mà phát nguyện á, when the arhats or pratyeka Buddhas, when they make a vow and they start their practice, they need to initiate the thought that I want to make a vow, I want to engage in this practice. Người A-la-hán, người Bích Chi Phật, khi mà phát cái nguyện hoặc khi mà có một cái có một hành động là phải sanh ý. Là tôi muốn làm này, tôi muốn phát cái nguyện này. Whereas the bodhisattvas, they can do it without using the conscious mind. Okay. Từ lại cái người Bồ Tát khi họ làm, họ có phát những cái nguyện với những cái hành nguyện này, thì họ không cần sanh ý. Okay. I thought I will mention that for your reference. Nói sơ để quý vị biết là có nhiều cái cảnh giới mà quý vị phải người Bồ Tát nó bất khả tư nghị. And then liberation Bodhisattva, giải thoát Bồ Tát. God became a Bodhisattva after a long detour into the hells.
cái là thành Bồ Tát giải thoát là sau khi đã đọa địa ngục cực khổ rồi mới thành Bồ Tát. We on slide 503, mình ở số 503. The concept of kindness, cái từ, the sutra says, the question sutra, what is the basis of all good roots? And the answer is kindness. Kinh nói là cái căn bản của tất cả những cái thiện căn là gì? Thì cái câu trả lời là cái từ, cái tâm từ là căn bản tất cả những cái thiện căn. Okay. And the Buddha's kindness is different from the sound here is kindness. Cái từ tâm của người bên Phật á, nó khác cái từ tâm của người A La Hán. It's a cluster of great dharma. Cái tâm từ của Phật á là cái đại pháp tụ, có nghĩa là những cái đại pháp á, nó tập tụ lại trong cái tâm từ của Phật. And that is precisely the great nirvana. Cái tâm từ đó thiệt ra chính là cái đại niết bàn. And its power is vast and profound, replete with all the blessings, virtues and adornments. Cái tâm từ này nó lực này nó rộng và nó rất là sâu. Nó đầy đủ hết tất cả những cái phước và những cái đức và những cái trang nghiêm. That's the kindness of the Buddha. Cái đó là cái tâm từ của Phật. Okay, that's a state of Buddha's kindness. 504. Men and women in the future who do not practice good but do evil, who do not believe in cause and effect, who indulge in sexual misconduct and false speech, who practice double tongue and hard speech, and who slander the great vehicle, will certainly fall into the evil paths. But if they encounter a good no advisor who in the snap of a finger leads them to take refuge of Earth Store Bodhisattva, those living beings will obtain release from the retribution of the three evil paths. Those whose acts show deference to him, who are respectful in a determined mind, who gaze in worship, praise and make offerings of flowers, incense, clothing, gems of food and drink, will be born in the heavens. There they will enjoy supremely wonderful bliss for hundreds of thousands of kalpas. When their heavenly marriage is ended, and they're born below in the world of humans, there will be emperors throughout hundreds of thousands of kalpas, and will be capable of remembering the causes and results of their former lives. Samadhi, self-mastery king, Earth Store Bodhisattva has inconceivable and ineffable great spiritual power to benefit living beings. All you Bodhisattvas should be mindful of this sutra and proclaim and widely spread it. 未来世中，若有男子女人不行善者、行恶者，乃至不信因果者，邪淫妄语者，两舌恶口者，毁谤大圣者，如是诸业众生，必堕恶趣。若遇善知识，劝令一弹指间，皈依地藏菩萨，是诸众生，即得解脱三恶道报。若能至心归敬及瞻礼赞叹，香华衣服，种种珍宝，若复饮食，如是奉事者，未来百千万亿劫中，常在诸天受胜量乐。若不敬，下生人间，有百千劫常为帝王，能益宿命因果本末，定自在王。如是地藏菩萨有如是不可思议大威神力，广利众生，汝等诸菩萨当记是经，广宣流布。 Vị lai thế sao bất cứ nam tử hay nữ nhân không làm lành mà làm ác, cho đến không tin nhân quả hoặc tà dâm vọng ngữ hay lưỡng thiệt ác khẩu, vì bán đại thừa những nghiệp chúng sinh như vậy, tất đọa ác thú. Nếu gặp thiện tri thức khuyến khích quy Địa Tạng Bồ Tát, dẫu chỉ trong một đàn chỉ, những chúng sinh ấy tất giải thoát tam ác đạo báo. Nếu hết lòng quy kính, chiêm lễ, tán thán hay phụng sự hương hoa y phục, các thứ chân bảo hoặc phục ẩm thực
thì trong vị lai, trăm ngàn vạn ức kiếp thường tại chư thiên thọ thắng diệu lạc. Nếu phước hết, xin xuống nhân gian, cũng còn trăm ngàn kiếp thường làm đế vương, nhớ được nhân quả gốc ngọn về đời trước của mình. Định Tự Tại Vương Địa Tạng Bồ Tát có như thị bất khả tư nghị, đại oai thần lực, quảng ích lợi chúng sinh. Chư vị Bồ Tát đẳng hãy nhớ kinh này và rộng tuyên lưu bố. We easily create mouth karmas. Mình tạo cái khẩu nghiệp nó rất dễ dàng. And the sutra says here that if we create all these types of offenses, and somehow if we are taught to take refuge with the Earth Store Bodhisattva, we will obtain a relief. We will not fall into the three evil paths. Cái khẩu nghiệp nó rất là dễ tạo. Mà kinh nói rõ ràng á, nếu như mình tạo những khẩu nghiệp, những cái nghiệp báo đó mà mình biết được người thiện tri thức dạy cho mình quý y với Địa Tạng Bồ Tát, thì nhờ cái công đức đó mình sẽ không bị đọa vào cái tam ác thú. Okay, so the great Shastra recounts describes the ghost has a head of a pig, and odorous bugs exit from its mouth. The body is golden light. Cái đại luận có kể cái chuyện một cái con quỷ, nó có cái đầu của con heo, cái miệng trong miệng thì nó đầy những cái what's bugs in Vietnamese, những cái côn trùng nó hôi hám, nó ở trong miệng, như là cái thân có cái ánh sáng màu vàng. In former life, he was a monk who used foul language to scold guest bhikshus. Trong đời trước á, con quỷ đó là một người tu sĩ, người thầy mà chuyên môn dùng những cái chữ tục tiểu để mà chửi những cái người tăng khách. He however maintained precepts purely for his body. That's how he got his golden light now. Nhưng đều ông này mặc dù có cái thói nó xấu đó, nhưng mà ông biết giữ giới rất là nghiêm túc với cái thân. Thành vì vậy cái thân mới có được cái ánh sáng vàng như vậy. And he used coarse language speech. That's why the odorous bug come out his mouth. Vì dùng cái chữ thô ngữ đó, thành ra cái miệng nó bị hôi hám. So therefore it says it's better to have tongue cut by a sharp knife than to use evil words or coarse language. Bởi vậy kinh mới nói là chẳng thà mình bị lưỡi cắt đứt đi, còn hơn là dùng những cái chữ ác ngữ với là những cái chữ thô, vì nó sẽ làm cho mình đọa vào ác độ. Alright, questions? Okay, now if you have enough blessing, you will encounter a good no advisor who will teach you to take refuge with the Earth Store Bodhisattva. Nếu có đủ phước sẽ gặp được thiền tri thức để dạy cho mình quy y về Địa Tạng Bồ Tát. Okay. So a good no advisor is the one who's capable of knowing and recognizing goodness. Nên người thiền tri thức là người có cái khả năng để biết được và nhận thức được cái tốt và cái xấu. He's capable of recognizing that the triple world is a burning house. Cái người thiền tri thức là có thể có sức, có được trí huệ
để nhận thấy rằng cái tam thế này là giống như cái nhà cháy vậy. This is how the Buddha sees it. Phật á, cái huệ của Phật vậy. Phật nhìn cái tam thế mình giống như cái nhà cháy vậy. Nhà cháy nghĩa là sao? Mình đang nguy hiểm dễ sợ. Mình có thể mất mạng lúc nào. Nếu mình không thoát cái nhà cháy thì mình sẽ mất mạng. What does it mean burning house? It means that we are in great danger. If we don't get out of the burning house, we will lose our life. That's how dangerous it is. In the Buddha's eyes, mắt Phật nhìn thấy cái cảnh giới mình bây giờ như vậy nhé. Đây là cái trí huệ của Phật đó. Okay. And look how blissfully ignorant we are, how happy we are, where we with our human condition. Khi mình thấy mình sung sướng, mình rất thỏa mãn mãn ý với cái cuộc sống con người mình không? Phật nhìn mày nó khổ, mày nó nguy hiểm, nó sợ mình không biết. Bây giờ nó gọi là Phật có huệ, trí huệ mình không có. This is why the Buddha is the one who has the wisdom, and we are the one who are stupid and who lack wisdom. Okay. There are three kinds of good know advisors. Những cái người thiện tri thức là có ba loại tất cả. The outer protectors, ngoại hộ là những cái người đó là họ giúp mình tu. These outer protectors, outside protectors are the one who facilitate our cultivation. For example, you go to the CTTB, you probably will meet. You notice that there's when the nuns walk around, there is a Caucasian lady, okay, who would be first in line, kind of thin, smaller, and she's the head of the women's side of the CTTB. Quý vị mà tới Vạn Phật Thành thì khi mà đi nhiễu thì có một cái sư cô người da trắng. She wears glasses, mang kính thon nhỏ nhỏ, mà người đó là cái người thủ lãnh của cái nhóm sư bên Vạn Phật Thành. She's very good with her chanting. By the way, the CD that I'm asked you to upload is her. She is the lead chanter of that group. Okay. Cái phẩm phổ môn mà họ sẽ tôi có cái CD đó mà nghe đó là cái sư cô này là cô ca hát đây, cô này cô ca nổi tiếng Hận Liang. You know her? Hận Liang. Em biết cái sư cô Hận Lương biết không? Người Mỹ biết không? Người da trắng mà. Hận Lương hát hay lắm, cái giọng tốt lắm. Thon cái cô đó là cao hạ lắm á. She is very she's been around for a long time. That's why she became a leader. And she is also very good with politics. I heard. Chứ nghe nói sư cô đó là cao hạ không mà còn có giỏi về cái giao tế lắm. Không phải văn tế mà chính trị thôi đó. Okay. She can fend off her domain very well. Cô đó đấu tranh với cái quyền lợi cho cái của cô rất hay. You know, she's been around Master Shen Hoa a long time. Đã tu ông Tiêu Hóa lâu như vậy. Okay. She has absolutely no kung fu whatsoever. Công phu không có gì hết. She only prides herself in her chanting and her ability, her politics. She's extremely good at that. She was always been number one in the CTTB. She was temporarily number two for a while, and then she immediately, and number one lost out to her. Okay, she regained her number one ship immediately. Sư cô này giỏi lắm. Là sư cô chỉ thích
Sư cô chỉ thích ca hát thôi. Và sư cô rất hãnh diện về cái tài chính trị của cổ. Có một lần trước giờ sư cô từ khi mà ông Tiêu Hóa bỏ đi, sư cô là được năm số 1 ở Vạn Thành. Có một thời kỳ đó bị mất chức thành số 2. Thành ngồi trong vài tháng, cô bức bà số 1 một cái, thành cô lấy lại cái bà số 1 của cô ngay lập tức. Bây giờ từ trước bây giờ cô vẫn là số 1. Chính trị cô rất là giỏi. Mà cái lạ, nhưng mà tôi lạ nhất là cái sư cô này, cô chỉ thích ca thôi. Cô biết là cô phiền não, cô đủ thứ bệnh hoạn á. She has a lot of afflictions and she's very proud of it. She's very proud of the fact that she prides herself on being the outer protector for the rest. Cái cô này rất là hãnh diện về cái phần là cô là ngoại hộ cho tất cả những người đi khác. Đồng nghiệp. So she works and she chants and she works her butts off so that the other nuns have a chance to cultivate. This is the nature of the outside protector. That's one example of such a person. Okay? Họ không có tu. Những cái gì họ làm, những gì mình người tu không cần làm. So what is outer protectors? It means they're doing the things so that we cultivators do not have to do. For example, when these people installed this screen here in the last couple of weeks, okay, last few weeks, we got together and worked on installing this screen here. So they are the outer protectors. Because then the monks and nuns don't have to do it. So basically, lay people are outer protectors. Thường những cái người tại gia họ là ngoại hộ. Alright. Có chứ, phước họ lớn lắm á, đại phước á. So she asked these nuns these Lepon people who prefer to be outer protectors, Dharma protectors in the temples, do they have a lot of blessings? I said yes, tremendous blessings. They are making offerings directly to the cultivators who have big accomplishments. That's why the blessings are incredibly humongous. Tại sao vậy? Tại vì mấy người này á, là họ cúng dường cho những người mà người ta là chân tu, người ta đang tu mà có sự thành tựu rất là lớn. Thành cái phước họ lớn không thể tưởng được. Phước lớn không thể tưởng được. Okay. Only problem is that cái khổ là cái phước này, cái phước lớn đồ sau này tại mình mà giàu có mình tu, cái nguy hiểm ở chỗ đó. The problem with having these many blessings is that in future lives she'll be so wealthy that she cannot cultivate. Thành là cũng là cái kẹp. Tại vì không thích trồng cái nhân để mà tu, thích trồng cái nhân làm phước thôi. Rằng trong tương lai khó tu, chỉ có cái phước đó để phung phí cái phước này thôi. So what happened is that these people prefer to plant blessings so that in the future, and they fail to plant seeds of cultivation. So in the future, since there's so many blessings, so much blessings, that they will tend to be extremely rich and powerful and wealthy without any seeds for cultivation. Therefore, they're very powerful, very rich, and they don't cultivate. They will exhaust their blessings, squander their blessings. It's actually kind of a downward path. It's a dangerous path, actually. So how do they receive a blessing for cultivation?
Because I just realized, we do blessing. Take it back, you want to take it back? Câu hỏi là bây giờ làm sao mà mình trồng cái nhân để tu nhá. Mình biết rằng mình làm phước để mình tích tụ cái phước mà tu, chứ mình làm phước để mình hưởng cái phước sau này. Khác gì chuyện đó thôi. So when you make the vow, then you are giving the blessing to the. When you plant these blessings, it's for the sake of having blessings to cultivate in the future, not to enjoy your blessings. By making the vow like that, when nghe có hiểu không? Tại mình làm phước, ai cũng làm phước được hết á. Để nếu mình làm phước mà không biết dùng cái phước đó, sao mình sẽ phí cái phước mình? Because anyone can make blessings, can create blessings. So you need to learn to know how to create blessings and plant the proper seeds to orient those type of blessings to be dedicated towards a certain kind of usage down the road. Otherwise, you will abuse it. This is what most people don't realize. Cái này cái vị mà làm phước, cái vị không hiểu cái đó. Cái vị nghĩ cái lo làm phước thôi. Cái sau này mình giàu có mà sung sướng. Ai cũng giàu có sung sướng, rồi cuối cùng mình cũng đọa thôi. Tu đâu có được. Và thầy, mình làm phước, chứ mình hội trì một người thầy vậy đó, mà mình muốn đắc lực hội trì một người thầy mà miễn là thành Phật thì mình cũng thành chứ đâu phải là. Yeah. Có chứ. So she asked one very good point. Very good point, by the way. A very good point, by the way. That's in general. I say in general because people mindset, they go to the temple, they go to charity, they go to the churches and they say, okay, I need to plant my blessings because I want to have blessings down the road in the future. Cái đó là trong thông thường người ta tới chùa, tới nhà thờ, ta làm chuyện việc thiện á, ta làm bố thí á, thì người ta nói tôi muốn làm tạo phước cho tôi để xong tương lai tôi sung sướng. Thì người ta làm như vậy. Chứ ngược lại khi on the other hand, if you create blessings by supporting, let's say, as a cultivator, ngược lại nếu cái vị làm phước bằng cách tới làm một ngoại hộ cho một người chân tu á, thì giống như Quảng Ân mới nói đó, just like she said, what she just said is that when you act as a protector for a true cultivator, okay, then when the cultivator succeeds in his or her cultivation, you will also benefit from her cultivation. Thành khi mà cái người mà mình làm hộ pháp cho đó mà họ thành công trong cái việc tu hành của họ, thì mình sẽ hưởng cái sự thành công đó, cái phước của sự thành công đó. Trong tương lai mình cũng được thành công luôn, nó lớn như vậy. So in the future, you will also succeed in your cultivation as well. Okay, that's how big of a blessing that is. So that's why it's not just any kind of blessing she's creating now. She says, I want to support a cultivator, a true cultivator. Then her blessings are incredible. Thành ra nó khác cái đó. Nếu mình chỉ ủng hộ, mình lo làm phước thôi thì mình rất giàu có trong tương lai. Nếu mình làm phước bằng cách mình ủng hộ người tu á, thì sau phước mình lớn không thể tưởng được. Yeah. Bà thầy, theo con có cái ý nghĩa thì con không có tu được phải không? Thầy con hộ trì một người thầy đắc lực đó, rồi người thầy đó sẽ giảng sanh được về Tây Phương này, con cũng phải có theo được đi luôn. Thì người thầy đó tu cũng có. So her rationale is that I cannot cultivate. So all I care about is I want to make sure he succeeds, and maybe he goes to Western Bliss Pure Land, and then also I can go too myself. I have nothing to worry about. So what's wrong with that strategy? Absolutely nothing wrong with it, except I would modify it slightly. Now he's listening. He said, I don't care. Just tell me how I'm going to succeed, okay? Make it simple for me. Giảng nhiều hóa cho tôi, đừng có nói rắc rối quá. Very simple. Okay.
you shoot for the Western Bliss Pure Land. The strategy, explain to Auntie very carefully about this, okay? Because in terms of cultivation, okay, nothing beats the price of cultivation this lifetime here, folks. The price of cultivation is rebirth and Western Bliss Pure Land. Một cái giá trị nhất trong cuộc đời này mà quý vị làm được trong việc tu hành quý vị ấy, là vãng sinh cực lạc. Không có gì quan trọng hơn nữa. You gotta get that straight, or the Pure Land in general. Don't be stuck on that. I got another question. What about trying to reach Bodhisattva grounds in this life? Hang on. I'm getting there. Okay. I'm talking about the bottom line. Okay, this is something, it's a surefire thing. If all else fails, this is the best there is. Okay, when you got it, you will reach Bodhisattva grounds too, by the way. Naturally. So it's guaranteed. Whatever you aim to attain in terms of cultivation or lack of ability to cultivate, you will get everything once you get to Pure Land. Period. Thành mặc dù bây giờ mình không có sức tu, hoặc là bất cứ mình làm tu đi nữa, nhưng nếu mình vãng sanh được là mình chắc chắn sẽ thành công trong việc tu hành của mình. Cuộc đời sau, đó chắc chắn. Okay? So my attitude, thành ra cái thái độ tôi á, bác phải hiểu như vậy là cái bác có bây giờ nó chạm bờ nó không có bao lâu hết đó. Chứ còn khi mà mình vào vãng sanh một cái rồi, cái gì bác có được bên Tây Phương Cực Lạc đó nó vĩnh cửu, không bao giờ mất hết. Cái có sức khỏe bác sẽ mất, nhà cửa sẽ mất, con cái sẽ mất. Nhiều qua vãng sanh Cực Lạc một cái, bất cứ bác gì có là có liên tục cho tới khi mà bác thành Phật luôn, không bao giờ mất cái gì hết, chỉ tăng thêm thôi. Thế nên lời dễ sợ như vậy. Thành cái vãng sanh đó, cái pháp vãng sanh nó quan trọng rồi. Okay. I explained to her, because she doesn't understand the Pure Land yet, it said, whatever you have in this life here, you can lose it when you die. You will lose it when you die. Whereas when you're born into Western Bliss Pure Land, you keep on accruing, you will not lose anything until you become a Buddha. You keep on getting richer and more blessed until you become a Buddha. It's a surefire thing. Okay? You got that? Cái đó bởi cái vãng sanh nó quan trọng như vậy đó. Nó không còn tạm bợ nữa, vãng một qua một đó là cái gì nó vĩnh cửu luôn. After you get the Western Bliss Pure Land, in one lifetime you will become a Buddha. Guaranteed. One lifetime, that's it. No more revolution. Một cuộc đời mình sẽ thành Phật, không còn cái luân hồi nữa. Một cuộc đời thôi. Mình sẽ sống, mình sẽ tu hoài. Mình tu hoài cho đến khi mình thành Phật thôi, không bao giờ mình chết hết. Bởi cái pháp tịnh độ nó quan trọng gì đó. This is why the Pure Land Dharma is so important, because one lifetime you will become Buddha. No more suffering. All right? So that's a real prize of this. You know about this concept. This is the best thing you can hope for. Okay, guaranteed. You can try to get the ground Bodhisattva this lifetime, you may not make it. Okay? But if you go to Pure Land, you will make it for sure. Yes. The prize. Nothing better than that. Okay? Including, even if you become a Bodhisattva this lifetime, it still is not as desirable as getting reborn there. Because if you become a Bodhisattva this lifetime, then you can be reborn in Western Bliss Pure Land. By choice. It's still the best place to go, even for Bodhisattvas. Thì ông này muốn hỏi là bây giờ tôi muốn tu kiếp này, tôi muốn làm Bồ Tát ngay lập tức. Tôi muốn đợi nữa.
Thì tôi nói ngay khi nếu cái kiếp này mình chưa chắc mình tu mình thành Bồ Tát được, mà mình tu có sức tu để thành Bồ Tát nữa. Cái người Bồ Tát khi mà họ chết đó, cái nguyện vọng họ vẫn là muốn vãng sanh vào Tây phương Cực Lạc như thường. Ngay Bồ Tát cũng muốn vãng sanh nữa. Yes. So if you can't go this lifetime, whatever you cultivated, What happens? what happens? Okay. Nếu mình tu kiếp này mà mình không vãng sanh được, chuyện gì xảy ra? Okay, you start over again. That's not good. Remember how you came with nothing and you became confused and your mother has to nurse you, your father has to teach you, educate you, okay, and you have to go to school and you have to get married, you have all those things, okay, you have to do it over again. Tôi tới okay, so thành ra nếu như mình tu kiếp này mình không vãng sanh được á, thì cái chuyện xảy ra với cái công việc tu của mình thì mình đổi lốt rồi bắt đầu lại á. Mình có thể sinh làm con người, sinh làm con mèo, xong mình sống lên rồi xong bị nuôi, xong bị bắn, rồi xong bị hành hạ, xong bị đập, xong bị này nọ. Mình ráng chịu, mình cứ quay cuồng thôi. You keep on revolving. Okay. So the question she has is that how do I go for rebirth? Okay. Precisely. Kiếm thầy giúp mình khi mà vãng sanh. Đừng có nói là mình không đủ sức vãng sanh là trật. Đương nhiên mình không đủ sức rồi, sao mà đủ sức được? Mình kiếm người thầy, thay vì hộ pháp thầy tu, cái đầu tiên tôi làm á là tôi kiếm thầy để mục tiêu tôi là kiếm thầy để giúp tôi vãng sanh cái đã. Mục tiêu tôi là không phải là giác ngộ nhậu, mà mục tiêu tôi là thầy làm gì làm, như trước khi mà thầy đi thầy làm ơn giúp con vãng sanh được. Nhưng đó thôi, con đâu đủ sức như thầy đâu. Nhưng được, thầy có sức thì thầy giúp con vãng sanh. So my answer to her is that, you know, what if I can't make it? What do I do? Okay. The answer is that she said that she would support someone, a true cultivator, so that he succeeds in his cultivation. Therefore, I also get the benefits of his cultivation. I'm saying I alter that slightly. I say I would find a good no advisor and ask a good no advisor to help me get reborn in Western Bliss Pure Land. That's my goal. That's what a real, to me, in my eyes, the best good no advisors go for. Đối với trong tâm tôi ấy, cái người đài thiền kiến thức là người đó sẽ muốn mình như vậy. Tại sao như vậy? Why is that? Why is that? Because when you go to Western Bliss Pure Land, your teachers will be Amitabha, will be Wanchijin Bodhisattva, will be Great Strength Bodhisattva. They are much better than your own good no advisor. Tại vì một khi mà quý vị được vãng sanh rồi, ai sẽ dạy quý vị? A Di Đà Phật, Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát. Mấy người đó dạy quý vị sẽ thành công ngay lập tức. Chứ còn những người thiền kiến thức quý vị đâu phải là Phật, phải Bồ Tát đâu mà nghĩ chuyện là họ thế Phật Bồ Tát dạy cái gì được. You see that? So really true good no advisors is that he says, I want to make sure that you get the best possible teacher that you can. So right now, since there's no one available, I teach you temporarily. But as soon as someone else better than me becomes available,
I send you over there. Like the Western Bliss Pure Land. Thấy cái tâm người thiền trí thức đó, mà người ta có trí huệ, ta thấy nó khác, suy nghĩ khác. Ta nói rằng là giờ không thấy ai dạy cái gì được, thôi tôi dạy tạm bợ thời gian. Chừng nào tôi thấy có người mà thiền trí thức mà giỏi hơn tôi á, mà dạy được cái vị hơn tôi á, hay hơn tôi á, thì tôi giới thiệu quý vị qua để học người ta, đừng phí thời giờ với tôi. Lúc đó lúc nào? Một lúc đó là lúc nào? Là lúc mà mình chết. Cái người thiền trí thức á, I didn't tell you the flip side of my dharma. Cái pháp mà tôi truyền nó không phải là tôi chỉ nói về cái phương diện quý vị thôi để kiếm thầy. From your perspective, I teach you to go to look for a good advisor. If my monk disciples and non-disciples, I will teach them to look for a good advisor for their pupils. Tôi sẽ dạy cái người đệ tử xuất gia tôi là phải kiếm người thầy cho người đệ tử của họ, kiếm người thiền thức cho họ, phải kiếm người thầy giỏi hơn mình chứ. Khi nào phải kiếm người thầy giỏi hơn mình hết. You see, the dharma there is the seeking a good no advisor extends to the teacher as well. It says, I need to look for a better good no advisors than I am to my pupils. Okay? So, going back to the point is that your best bet, okay? This is why Hận Liang failed to understand, bởi sư cô Hận Lương nó trật đường. Cái tôi kể thì cho quý vị thấy cái chư hệ người ta trật một tí thôi á. Thay vì tạo cái phước nó là rất hạnh diện, nó tôi là người ngoại hộ pháp cho những người đại chân tu gì. Tôi nó ngược, tôi đổi là tôi nói là cái mục tiêu của tôi là một pháp để tu vãng sanh. Okay? Hang on. So that's why I alter Hận Liang, that CTTB nun, number one nun, slightly. I said, I act as an outside Dharma protector, so that my objective is that I receive help to get rebirth. Yes, question. Have you found another good one? Hỏi là tôi gặp được người thiền trí thức khác chưa? Đã chưa? You mean for you? That's what you mean, right? Thanks a lot. Và hỏi học trò đệ tử hỏi tôi là thầy đã kiếm được người thiền trí thức khác chưa? Tôi nói chưa. Tôi hỏi ngược lại, có phải có ý bà muốn hỏi là kiếm người thiền trí thức khác của cho bà chứ không phải cho tôi không? Đúng rồi. Tôi nói cảm ơn bà. Okay, any other questions? Okay, now, so I need you to understand. It has to come first from you. Quý vị hiểu rằng á, là tôi muốn chú nhấn mạnh cái chuyện này là quý vị phải dùng hết bình sinh mà vãng sanh, kiếm hết cách mà vãng sanh. What I'm teaching you is that you need to give it your all to try to get reborn in the Western Bliss Pure Land, including looking for someone to help you get there. Okay? Because let me tell you, you will not become Buddha this lifetime. But if you get there, you will. Tại tôi cam đoan quý vị rằng cái đời này quý vị cũng thành Phật đâu. Cái cách nào quý vị thành Phật được hết. Để nếu quý vị vãng sanh được, đời sau quý vị sẽ thành Phật. Không có gì hơn nữa. Doesn't matter. Whatever you do right now doesn't matter. If you get reborn there, got it made.
Period. Chuyện cuộc đời này nó không còn quan trọng nữa. Nếu mình có cái sức, mình có cái phước để mình vãng sanh được ấy, cái đời sau mình xong rồi. Không còn gì phải lo nữa. Ok? Cái bình hoạn quý vị có ngày hôm nay, your sickness is today, the wealth you have today is meaningless compared to the security and success you will reach, you will attain when you get reborn there. Cái khổ sở quý vị, cái bình hoạn quý vị ngày hôm nay quý vị có, cái thân thể nó khổ sở này, cái giàu có, cái giàu sang, cái nổi tiếng, cái danh tiếng quý vị ngày hôm nay có, cái cuộc đời này đó, không có gì đấy, không bằng, mình sẽ mất hết. Mình vãng sanh một cái là mấy đó nó không có ý nghĩa gì hết, không đáng. Okay? And this is how you can help your family best. Đây là cách mình giúp gia đình mình tốt nhất, giúp gia đình mình. How is that? You are no longer creating a cause for the worries. You're no longer a cause for the worries. Cái việc giúp gia đình mình đầu tiên là sao? Mình không tạo cái ưu tư cho người thân nhân của mình nữa. Bất cứ mình đi chỗ nào khác, người ta vẫn phải lo cho mình như thường. Because if you go for rebirth anywhere else but a Pure Land, your loved one or relatives still have to worry about you. Okay, number one. Yeah. Như bà thầy, bây giờ thầy chứng ở đây, chúng con nguyện về sau này giảng sanh về Tây Phương hết. Thầy chứng giùm con tất cả ở đây cho chúng con. Gì đâu phải. Okay. Any other question? She said, "Can you certify that all of us will get reborn in Western Bliss Pure Land?" It's not about unfairness. It's actually a fair question. Nếu sự thật á, if I could really give you that kind of guarantee, you think I'd be here? Nếu chúng này không có gì thấy được, vô tới không thấy được. Tối quá, ngồi xuống. Nếu mà tôi có thể cam đoan được quý vị rằng quý vị sẽ được vãng sanh sau khi quý vị qua đời thì tôi ở đây làm gì với quý vị? I'd be selling tickets. I'd be selling insurance. Tôi bán bảo hiểm cho tội gì tôi ở đây tôi giảng pháp quý vị nào gì phí thì giờ tôi bán bảo hiểm thôi, đúng không? Làm tiền cái tội gì mình ngồi phí thì giờ mình làm gì? Giúp làm đi. Thì bây giờ tôi bán cái vé bảo hiểm, bán bảo hiểm xong tôi lấy tiền tôi đi ủng hộ mấy người khác tu, ủng hộ người khác giúp tu vãng sanh thôi, nó cũng vậy thôi. So she said, you plan blessing. I said, no, I could do the exact same thing. I sell insurance for rebirth. Okay, I guarantee rebirth and insurance, make a lot of money, and then I use the money to support the people who cultivate, who can then guarantee my rebirth as well. It's a win-win situation for everyone. Thấy lợi không? Ai cũng lợi hết, tôi cũng lợi, nhất là cho tôi. See, if I have that kind of knowledge, that kind of capability, I wouldn't be wasting my time talking to any of you. Okay, any other questions? Kháng chịu.
Thì trước khi bả đi thì mình cắt cổ mình đi trước đi. His questions are getting wild. She says, so if I find good no advisors who can help me get reborn to Western Bliss Pure Land, and what if my good no advisor leaves or dies before I do? I said, why don't you kill yourself before your good no advisor dies? We were talking about the same question, see, what if? This is what I finally realized after talking after these 5 years I've been teaching. Dạy cái gì dạy 5 năm rồi, bây giờ bắt đầu mới hiểu. I begin to understand. Bắt đầu mới hiểu được. You know, I don't want to cultivate. Không ai muốn tu hết á. You don't care. Thì là quý vị không muốn tu, không hoàn toàn không có ý tu gì hết á. Chị muốn đợi cơ hội để mà mua bảo hiểm để mà được vãng sanh thôi. All you care about is make sure you get reborn in Western Bliss Pure Land. That's it. I have yet to know anyone who can guarantee rebirth for you. Tôi chưa biết người nào có thể cam đoan cái gì để vãng sanh trừ ra Phật. Okay? I would teach you how to guarantee rebirth. Tôi có thể dạy quý vị cái phương pháp mà có thể cam đoan quý vị vãng sanh. Okay? Would you like to know? Yes. Very easy. Các quý vị có thể tự chủ được á, là học cái phương pháp để mình có thể cam đoan mình vãng sanh được, đúng không? Mình phải khi mình kiếm được người thầy á, người thầy giúp mình vãng sanh, một cái phương pháp người thầy giúp mình vãng sanh là dạy những cái phương pháp để mình chắc chắn được vãng sanh. See, vẫn trong cái phạm vi đó thôi, không ngoài đó. So I'm saying, so if your strategy is look for a good no advisor who can help you get reborn in Western Bliss Pure Land. Okay? Then one of the things that he can do for you is teach you a surefire way that you can do it yourself. Right? That's how he helps you. Right? How? You learn to enter the Buddha recitation samadhi. Cái việc cam đoan, cái việc có thể cam đoan cái gì được đó, để vãng sanh là nếu như quý vị nhập được cái niệm Phật tam muội. Niệm Phật 10 cái hồng danh của Phật mà nhất tâm bất loạn là sẽ được vãng sanh, cam đoan ngay trong cuộc đời này. If you enter the Buddha recitation samadhi, you can recite the Buddha's name with one mind unconfused 10 times. You guarantee rebirth, no matter what. No, you didn't. No, you didn't. Ông nghe ông nói tôi mới niệm 10 hồng danh Phật nhất tâm bất loạn, đó không phải. It's not that. You're very far from it.
the question she has is, I have relatives who do not cultivate, have no interest in cultivation. What can when they die, can we ask the Sangha to help them obtain rebirth? I said, absolutely. Okay. Đó là cái pháp 49 ngày. Bên Tịnh độ nó có pháp 49 ngày. Người ta không phải cẩn thận, là phải có người biết sử dụng cái pháp đó. Chứ không phải là ai cũng làm được đâu. I gave her a flat out answer is that you need to be careful about choosing who can execute the 49-day Dharma, because not everyone can. Okay? Yeah. So going back to about having the name of Amitabha for 10 times, just really in the somebody, what kind of somebody level you need to obtain? It's not going to happen this lifetime either. Hỏi là niệm Phật 10 hồng danh Phật nhất tâm bất loạn là trình độ ra sao? You're not there yet, but you can get there. That's why we have the weekly Buddha recitation. That's one of the purpose for that. Bởi vậy, mặc dầu cái trình độ mình chưa tới được nhập cái niệm Phật nhất tâm bất loạn, nhưng đều á mình có cái cơ hội đó tới được cái cảnh giới đó. Vì vậy mình có cái thiền cái Phật thất vì vậy đó. This is the number 3 offering we are having this year. Đây là lần đầu tiên trong năm này mà là mình tổ chức cái Phật thất này. Chuyện rất quan trọng. Cái Phật thất, mục tiêu Phật thất á, là để cái vị nhập tam muội. The objective of the Buddha recitation week is for you to enter that samadhi. It's an incredible opportunity. Okay? Because once you have it, that's it. You got to make. Okay? Một khi quý vị nhập được cái niệm Phật tam muội đó rồi là xong rồi. Có gì mà lo nữa hết. Okay. You're very far from it, my friend. It's not that easy. Yeah, it's very fun. It's not. You can keep on trying, but you know, it's very difficult. If it were that easy, you wouldn't be here. Trust me. Tưởng niệm Phật 10 cái niệm Phật tam muội nó dễ, rất là khó. Nếu mà dễ như vậy là quý vị đã vãng sanh rồi. Đâu có tới đây làm cái gì. Ai cũng biết là niệm Phật hết á, ai cũng biết là niệm Phật 10 lần để mà có nhất tâm bất loạn là vãng sanh đó, ai cũng biết cái đó hết, đâu có ai làm được. Okay? You need the environment. You need the help. You need the time to put into practice. You need the guidance to overcome your cultivation practices. You need a lot of things for that to happen. Muốn nhập cái tam muội không phải là dễ đó, phải đúng cái hoàn cảnh, đúng người cái pháp môn, đúng người giúp đỡ mới nhập được. It takes time. Okay. So if you did it once, that's it, you're going to get it, or Yes. you have to Yes. keep doing it? No, once, that's all. Once, 10 times, that's it. If you got that, something happens. If you had it, if you got it already, it will have happened already. That's why you ain't got it. Sorry, buddy. Yes, it will happen right. I've seen it already. Yeah, something happened already.
Tại nếu cái niệm được Phật mà 10 lần cái hồng danh của Phật 10 lần mà nhất tâm bất loạn, một chuyện nó xảy ra một cái, có chuyện nó xảy ra, nó xảy ra rồi là thấy rồi, tại ông này cũng niệm chứ chưa tới được cái đó. Okay, any other questions? Amitofo, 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 Amitofo. Got it? So you have to be in it during that. Amitofo, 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 Amitofo. Okay? Takes a lot of practice. You got it? That's that state. And you got it. It's not yours. Okay, any other questions? Yeah. We have another one here. What? Yes. We have another question here. So back to that question where if your relatives doesn't cultivate, and you suggest that we pick someone, we carefully pick the right person to execute this 49 days dharma. Mm-hmm. So let's say your relative doesn't cultivate at all, and so if we pick the right person, it's possible for the relatives to go Yes. divorce and bliss freely? Yes. Not only a relative living ones, but dead ones as well. Yes. Dead ones as well? Yes. What does that mean? What if they were reborn again? And What? they're human? Well, they receive the help and the blessings for rebirth. So it varies from person to person, from case to case, but they have the blessings. They can obtain the blessings for rebirth. Okay. Yeah. So it's more for clarification. So in my case, like I have a grandma who passed away like 5 or 6 years ago. Yeah. I should still do not the 49, but the one that the CCTV did last time. That That's not what I do. what can I do? Because I don't know what happened to her. If she already reborn or she. Okay. So cái câu hỏi là có một người bà nội bà ngoại bà qua đời rồi, thì bây giờ làm gì được để mà giúp bà vãng sanh? Có thể làm cái giống như vừa trước Hoàng Thành nó làm cái u minh giới, truyền u minh giới nọ, thì làm vậy được không? Cái u minh giới á, nó không giúp quý vị vãng sanh. The deceased precept does not help rebirth. Does not necessarily help you obtain rebirth to the Pure Land. In the case of your grandmother,
your best bet is to get a rebirth plaque for her, and then over time to accrue her rebirth blessings, and eventually when she has enough blessings, she will get reborn. Okay? It's a matter of time. The objective we're trying to do there is to help her get reborn as quickly as possible. You don't need to get any plaque. You can also give her those seeds. You can have her, okay, let me dedicate my Buddha's recitation, merit and virtues, to my grandma's benefit. She gets a seed. You can do it yourself. You don't need anyone else to do it. But it takes a little bit longer, that's all. So we try to speed up the process. That's what the nature, the compassion of Dharma is, that we know that the sooner you get there, the less suffering you will have to undergo. That's all. Thành cái pháp là mình có thể mình gieo cái duyên đó, vãng sanh cho người ta, cho thân nhân mình chứ. Và những cái vị niệm Phật xong rồi hồi hướng cho họ là cái đó phải trồng cái chủng tử người ta được vãng sanh. Đều cái pháp mình, cái pháp trình độ mình là mình biết rằng là mình muốn họ vãng sanh càng sớm càng tốt. Okay. Let me get this straight into your mind, okay? If you want to get there as quickly as possible, then the first thing you ought to be doing is try to help others get there as quickly as possible before your turn. Quý vị hiểu rõ như vậy, nếu quý vị tâm quý vị thực sự muốn vãng sanh càng sớm càng tốt á, chẳng như cuối cuộc đời này mình vãng sanh á, thì cái mục tiêu quý vị phải nên á, là giúp người ta được vãng sanh càng sớm càng tốt trước khi cái phiên mình, thì lúc tới phiên mình sẽ được vãng sanh. That's the Dharma I just taught you. Đó cái pháp thứ nhì tôi mới truyền quý vị. Number one, you recite the Buddha's name 10 times with a mind unconfused. You guarantee rebirth. Niệm Phật hồng danh được 10 lần, nhất tâm bất loạn, chắc chắn sẽ được. Nếu chưa được cái đó thì quý vị cố gắng hết sức mình giúp người ta vãng sanh càng sớm càng tốt. Thì lúc mình tạo cái phước đức mà giúp người ta vãng sanh càng sớm càng tốt, thì mình được cái phước đó để mình vãng sanh càng sớm càng tốt, ngay chính thân mình. Rồi lúc mà tới tiên mình sẽ được vãng sanh. So what happens is that if you cannot get the Buddha's recitation samadhi, then your next objective until you get there is that you try to help others obtain rebirth as quickly as possible. So you create that kind of blessings in helping others obtain the rebirth. The sooner the better. Then you yourself, when it's your turn to have a chance of rebirth, you have those blessings to be reborn as well yourself. Okay? That is the Pure Land Dharma, folks. It's not about reciting the Buddha's name. Phải hiểu, đó cái pháp tu quan trọng cái trình độ vậy, không phải là mình niệm Phật để mình lo vãng sanh. It's a low level kind of Pure Land Dharma. They're teaching you. They've been teaching you. Cái pháp họ truyền quý vị là niệm Phật để vãng sanh, đó là cái pháp còn thấp. Cái pháp niệm Phật để vãng sanh. You got that, Amy? You need to explain it to her very clearly. Typically, people that say the Pure Land Dharma is about reciting the Buddha's name so that you be reborn yourself. That's a lower grade Pure Land Dharma. The Pure Land Dharma I'm teaching is that I'm helping others obtain rebirth as quickly as possible. Cái pháp tôi truyền cái gì đây á, là tôi giúp người khác vãng sanh càng sớm càng tốt. Tôi không lo thân tôi. See, I don't worry about myself. It's just the opposite end of the spectrum. If you want to recite the Buddha's name because I want to be saved, because I want to make it, I say, I'm planting the seeds for me to make it quickly. That's much better that way.
Hiểu không? Tại vì cái tâm mình bước mình niệm Phật á, mặc dầu cái phương tiện họ dạy cái niệm Phật là họ dạy mình cái tham, nó pháp tịnh độ dạy rồi, dù cái lòng tham quý vị nó nếu tịnh độ nó tốt như vậy thì mình vãng sanh đi, thì mình cái gì tốt hơn nữa đâu, nó vẫn dựa trên cái lòng tham của mình. So what happens, the feeling Dharma is based on your greed. They're appealing to your greed. They say, okay, you recite the Buddha's name, you got it made. You know, it's nothing else better. I'm altering it right now. I'm changing the feeling Dharma, changing the emphasis. I'm saying, never mind about me. Okay? I know all these feeling Dharmas so that I practice all these things because I want the chance to help others get there as quickly as possible. So I am reminding you, okay, that the superior Pure Land Dharma is not based on greed. Tôi nhắc lại quý vị biết, cái pháp mà tối cao tịnh độ nó không vì cái lòng tham của mình mới gọi là tịnh độ. Is it clear? Of course, what do you think we're doing every Saturday and Sunday morning? We recite the Buddha's name. Mình đang niệm Phật mà. Mỗi tuần mình niệm Phật chứ mình làm gì nữa đâu. Mình tự động mình tu mà. Đâu cần tham đâu. There's no need to be greedy for rebirth. Okay? We're doing it already. We're practicing, we're cultivating already. Okay. Any other questions? Okay, the second kind of good knowing advisor is the fellow cultivator, thủng xỉn. Và thứ nhì là đồng hành. Cái loại người này á rất quan trọng. The co-cultivators are very important in your cultivation. These are very important good knowing advisors. Because what happened is that they help you see yourself. Họ quan trọng tại họ cho mình thấy được bản thân mình. Because we're all practicing a similar kind of dharma, and then you have different responses, different reactions, and that enables you to see, look at yourself. Mình tu cùng một pháp, đồng tu mà. Thành ra khi mình tu chung với nhau như vậy, mình có những cái kết quả khác nhau, mình so sánh được. Tại sao người này kết quả này, người kia không có kết quả đó, thì mình hiểu được. Okay, thành cái đó mình hiểu được cái pháp hơn, pháp tu hơn. So it enables you to have a deeper understanding of cultivation. All right. Any questions? And the third kind is your teachers, those who have more wisdom than you. Rồi người thứ ba là thầy quý vị, là họ có trí tuệ hơn mình, họ dạy được mình cách tu. They can teach you how to cultivate. Okay, and they are the most important ones. Cái người thứ ba này, cái người mà thiền thứ thứ ba này là người quan trọng nhất. You can do without number one, number two. Quý vị không cần người hộ pháp thứ nhất, người không cần thiền thứ thức loại thứ nhất là ngoại hộ, người không cần đồng hành. Được, quý vị cần thầy. You don't need the outer protectors, you don't need the fellow cultivators, but you cannot do without your teachers. Okay? Questions?
The reason I keep on emphasizing this because I need to correct the very prevalent views. Cái lý do tôi nhắc tới chuyện này là tại vì trong cái quá trình tu hành tôi thấy nhiều cái lỗi lầm rất là tai hại lớn nhất của những người tu hành đó. Người ta nghĩ người ta không cần thầy. The biggest tragedy in cultivation is that people think they don't need a teacher. They say, I can read the same sutra. I understand as much as you do. In fact, I listen to your sutra lectures. It's not a whole lot more. You can tell me, I can't read on my own. Cái thông thường người ta tới để nghe mấy thầy mấy cô giảng, ôi có gì hay ho đâu, tôi cũng hiểu như vậy thôi, tôi cũng đọc cuốn sách tôi cũng hiểu cũng bằng thầy bằng cô đâu, thua thầy của cô đâu, không có giảng gì hơn được tôi hết, không có gì cho tôi được thêm hơn mà tôi với thầy không có tự cho được. They encounter enough of these Dharma speakers, I'm wasting my time. Gặp toàn người như vậy không, cuối cùng nói thôi không thèm đi nghe pháp, không thèm đi học pháp nữa, tại vì phí thời giờ. So what do? We keep on looking. Thành pháp mình là sao? Tiếp tục đi kiếm. Okay. Questions, comments? Thắc mắc gì không? Yeah. Giống cái người mà nó không vô chùa rồi nó không có tu hành gì mà sao mà cái người đó trước khi muốn chết thì tôi biết ngày giờ là mấy người đó có giảng sanh được không? Thường khó lắm. Giảng sanh không? Giảng sanh là một cái chuyện cực kỳ khó. Phần lớn mấy hàng như người ta nói phần lớn cuộc đời đó là sống tốt, làm chuyện tốt, không làm chuyện bậy, sống đàng hoàng, không có làm gì ác hết, làm thiện nhiều hơn làm ác. Người đó vãng sanh không nổi đâu. Okay. So if you have a good life, you are a decent person, you don't do evil, you do more good than evil. Okay. At the end of your life, your chances of getting reborn in Western bliss pure lands are pretty slim, even when you do good. Okay. Why is that? Tại sao vậy? Huh? Huh? Western Pure Land is a special kind of seed. You can plant that kind of seed that bears that kind of fruit. Cái loại phước đặc biệt mới được vãng sanh. I tell you something very practical. Nói thì cái vị cho, cái vị biết cái chuyện đó nó rất là thực tế. Okay. You know that let's assume that this entire life you've been doing good your entire life. Ví dụ như cuộc đời này cả suốt cuộc đời quý vị làm toàn chuyện thiện không? Anyone has done that? Is that anyone's case? Có ai làm được như vậy không? Suốt đời làm chuyện thiện, hoàn toàn không làm được chuyện ác nào hết đó. No one ever, not a single evil karma or deed you ever done in your entire life. You just ask the opposite. I'm asking anyone is like that. Assuming you have that kind of life. What kind of life? No evil whatsoever. No evil karma the entire life. Ví dụ, you got that? The entire life, no evil karma. Absolutely no evil. Okay? Meaning you won't even kill an ant. Chả như không giết một con kiến nữa. Leave alone termites. Okay?
So far so good. So we have one that doesn't qualify. One person here today doesn't qualify. He's into termite killing. Okay, so assuming you have that kind of lifestyle, ví dụ quý vị sống được như vậy, cuộc đời giữ được làm thiện như vậy, quý vị nghĩ quý vị vãng sanh được không? You think you can be reborn in Western Bliss Spirit Land? Now, assuming you also want to be reborn in Western Bliss Spirit Land, anything else I want more than this. And say, okay, so I want to be reborn in Western Bliss Spirit Land. Rồi mình nói bây giờ ngược hơn nữa, người ta nói là người nói là mình làm thiện suốt đời mình, cái phước đức này mình chỉ dùng nó vãng sanh thôi. Okay? Quý vị nghĩ vãng sanh được không? You think you can be reborn? Yes? Who says yes? Ai nói nghĩ là vãng sanh được? One. See, they're all skeptics except for you. Nghĩ vãng sanh được không? Được hả? Hay là hỏi? Hai người. Two. You have a câu hỏi. Yeah. Phát nguyện vãng sanh. She says if that person makes a vow to be reborn in Western Bliss Spirit Land, he will be reborn in Western Bliss Spirit Land. I say no. Không có vậy đâu. Why not? Tại sao nó khó như vậy? I'll give you one simple example. Okay? This lifetime you've been doing good your entire life. What about your prior lives? Your prior 3 lives. Let's say you did all bad. Ví dụ như 3 kiếp trước mình toàn chỉ làm chuyện ác thôi. Quý vị nghĩ sao? Just play along with me. Go along with me. Let's say prior life you are a totally evil person. Vài kiếp trước mình hoàn toàn làm chuyện ác, gọi là đại ma đầu. Okay? The worst evil and you can be, you were it. Your prior life. Okay? Possible? Possible? Right? It's possible. Có thể được chứ không? Đâu có biết được vậy. Each life that we have, how much of the karma comes from the immediate past life, and how much of it comes, the retribution comes from the immediate past life, and the past. Okay. Someone is getting smart aleck here in the audience. Nghe hỏi ông này hỏi khôn lắm. Ông hỏi là thì để có trước khi mà trả lời đã, để ông trả lời thầy, hỏi thầy câu trước là cái nghiệp mình ngày tới ngày hôm nay đó là cái phần nào nó tới kiếp này, phần nào của kiếp trước nó tới. As soon as you die and you made a vow to be reborn in Western Bliss Spirit Land, chances are that they come immediately. All the other prior lifetime, they all come immediately. Nếu như quý vị làm việc thiện suốt đời này, mà khi quý vị chết mà phát nguyện vãng sanh đó hả? Thì thường những cái việc ác quý vị làm những kiếp trước á, nó tới, nó đòi nợ ngay lập tức. They want to get you before they still can. The analogy nó tương tự gì? You go to your Bank of America and you borrow, you take out a loan. Cái tương đương là gì? Quý vị tới nhà băng mượn tiền. Okay? Xong quý vị lấy tiền xài cho đã. You take the money, you spend it to have a good time in the money. Okay? And then you decide to skip the country. Xong quý vị xài tiền xong đã rồi, bây giờ đi trốn nợ, đi trốn ra khỏi nước khác. Okay? What do you think Bank of America, if they know about that, is going to do to you? They'll call you immediately and say, wait a minute. There's something here that needs to be taken care of. Nhà băng gọi ngay lập tức.
Làm ơn trả lại tiền cho tôi đây chứ. Okay? So let's say you say no way, and you skip town anyway. You cross the border to Mexico. You say good luck. Okay? Rồi quý vị nhiều khi quý vị hên, quý vị nói thôi bây giờ mình trốn được, mình chạy qua Mỹ Tây Cơ, mình trốn nhà băng. You know? 20 years later, 20 lifetimes later, that debt keeps on earning interest. 20 kiếp sau, cái nợ mình có càng ngày nó càng tăng trưởng, tại vì phải trả tiền lời cho nó. It gets heavier and heavier and heavier and heavier. Càng ngày mình càng nợ nó đầy đồn thêm. Quý vị nghĩ quý vị trốn được bao lâu nữa? I'm only giving you example one bank. What if you owe 10,000 banks? Tôi mới cho quý vị là một cái ví dụ là quý vị mới nợ 1 nhà băng thôi. Ngược lại nếu quý vị nợ 10.000 nhà băng, quý vị nghĩ chuyện gì xảy ra? You are surrounded day and night. Quý vị sẽ bị vây quanh ngày đêm luôn. Đừng có tưởng chạy được. That's what I would do. Tôi nhà băng tôi sẽ làm như vậy. Otherwise, I cannot be a bank much for very long, can I? Nếu quý vị không biết làm như vậy thì chắc chắn không thể nào làm ngân hàng lâu đâu nha. That's what the banks are doing all the time. Now, what do you think your chances are for rebirth now? Bây giờ nói biết như vậy rồi, quý vị nghĩ sao? Cái hy vọng được hay là vãng sanh được bao nhiêu? Trả nợ người ta mới cho vãng sanh, đâu có dễ vãng sanh vậy. Hả? Ai cho vãng sanh? Thầy, rồi bây giờ mình á mắc nợ rồi mình muốn giảng sanh, muốn trốn để giảng sanh làm sao? Có được không? Được chứ. Được chứ. So she asked, so I'm in debt up to my neck, but I still want to go for rebirth. Is there a way for me to do it? Of course. Cái vãng sanh á, nó có, nếu mình niệm Phật được, mình niệm Phật được tam muội á, là mình tự lực mình vãng sanh. If you obtain the Buddha's recitation samadhi, you rely on your own self power for rebirth. Okay. On the other hand, if you can't, nếu quý vị không đủ sức làm như vậy, okay, others who have that power, những người khác có sức như vậy, thì người ta có thể giúp mình vãng sanh được. Others who have that power certainly have the power to help you get reborn. They can do it themselves. It's just like a person rowing has the ability to row the boat against the current. Okay? This is why the Bodhisattvas do. They row the boat against the current, and they carry a big boat, so they're going to have more people have the chance to get on the boat, so they can row them to the Pure Land. Giống như mình chèo thuyền vậy đó. Người khi mình có đủ sức chèo thuyền rồi, cái người Bồ Tát đó, ta có cái sức để ta chèo cái thuyền, để cái thuyền nó càng lớn chừng nào có nhiều người vào đó, chở mấy người đó về đi thôi. Đó dùng sức người ta, đó gọi là tha lực. This is the quintessential nature of the Pure Land Dharma. It relies on others' power to get reborn. Cái đó là dùng tha lực, pháp vãng sanh để mình vãng sanh.
Okay? Questions? So we all help each other. Yeah. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì không? Yeah. So the spiritual advisor will teach, let's say myself, to how to achieve the pure land. But it still depends on how much I can achieve. So if I mess up, I'm still, it's not a guarantee. Nothing is guaranteed. And nothing is free. You have the path of either relying on your own power, recitation power, to get rebirth, or you rely on others' recitation power to get rebirth. It's dual path. You don't need to commit to one or the other. It's parallel. Cái pháp mà tịnh độ là mình có thể dùng tự lực. Lực có nghĩa là mình niệm Phật được tam muội thì mình được vãng sanh. Hoặc là dùng tha lực, dùng cái người ta có đủ cái sức niệm Phật để giúp mình vãng sanh đó. Thì bởi cái tịnh độ nó hay vậy đó, nó vừa tha lực vừa tự lực cùng một song song với nhau luôn. Đâu có nghĩa là mình phải chọn đâu. Mình chỉ tu thôi. Pháp nó có sẵn vừa tự lực vừa tha lực. And what is superior about the Pure Land Dharma is that the Pure Land Dharma can help others who do not cultivate become Buddhas, help them become Buddhas. Whereas that to say the Chan Dharma door does not do that for others. Cái hay của pháp tịnh độ là cái pháp tịnh độ là có thể giúp người khác vãng sanh được, thành Phật được. Ngược lại dạng cái thiền môn không có làm nó được. Thiền môn là tự lực thôi, không thể nào giúp người khác được. Mình tự đo được cho mình thôi. Thiền môn muốn giúp người ta là không có phương pháp để giúp, phải qua tịnh độ mới giúp được. All right. Any other questions? Snap the finger. We on slide 509, 509. Cái đàn chỉ. In the snap the finger, they can if you find the proper teaching in a snap of finger, you can escape falling into the evil path. Một cái đàn chỉ thì mình có thể thoát được vì cái sự chỉ dẫn dạy dỗ của người thiền tri thức đó, mình có thể thoát được thoát nạn, thoát được đọa. So what's a snap of finger is 64 sanas. Cái đàn chỉ là 64 sát na. Each asana about 20 blinks of the eye and contains 900 births and death. Một cái sát na chana là nó có 20 cái nháy mắt
mà mỗi cái nó có 900 cái sanh tử. Each blink of the eye is equivalent to 20 thoughts. Một cái nháy mắt đó nó bằng 20 cái niệm. And within a snap of finger, Earth Store Bodhisattva can eradicate limitless offenses on our behalf. Một cái đàn chỉ đó không thì Địa Tạng Bồ Tát có thể xóa vô tận, vô lượng cái nghiệp báo của mình. Cái công đức Ngài lớn như vậy. This is how great his merit and virtues are. Okay, questions? And the gods are born to the gods' realm, and they are capable of remembering the causes and results of their former lives. Những cái người mà sinh trong cái cõi trời đó, được cái phước sinh cõi trời đó, thì họ nhớ được cái nhân quả gốc ngọn về đời trước của mình. Okay. Cái đó gọi là cái thần thông. Cái thần thông gọi là túc mạng thông. It's called the knowledge of past life spiritual penetration. Okay. The Buddha describes it like this. Phật giảng cái pháp của Phật để mà muốn được cái túc mạng thông đó là như vậy nè. To get that knowledge of past lives, this is what you do. I think Chinese is pretty good. She can get it. First of all, you enter samadhi. Thứ nhất nhập định. Trong cái định đó mình tu cái thanh tịnh, and you cultivate purity, and you cultivate suppleness and harmony, and theo phụ, subdue your afflictions. Tiếp nghĩa là nhập định. Trong cái định đó tiếp tục mình tu cái thanh tịnh, xong rồi mình tu cái pháp nhu hòa, mình điều ngự được những cái phiền não của mình. And those will then enable you to remember your prior lives. Bởi nhờ như vậy, quý vị sẽ nhớ được cái kiếp trước 1000 cái sự việc khác nhau, sự khổ, những cái sự việc của đời trước. Không phải một đời trước không, mà có vô tận đời trước. So not only this one lifetime, your prior lifetime, but also countless prior lives. You also remember the kalpas, or the coming into being of the worlds, or the destruction of the worlds. Okay. And when one world is destroyed, and you are born into another world, không phải chỉ vì nhớ những cái cuộc sống trước quý vị không, mà quý vị nhớ được lại những cái thế giới nó thành nó hoại. Khi một thế giới nó hoại thì mình đổi từ thế giới nó đổi qua cho thế giới khác, vẫn nhớ cái đó luôn. You also from your prior lives, kiếp trước, những về đời trước quý vị có thể nhớ được. You remember your caste, nhớ được cái dân tộc của mình. Your food and drinks, how good or bad, whether good or bad. Cái ẩm thực của mình tốt hay là xấu. Your lifespan, long or short, mạng sống mình dài hay là ngắn. Còn nhớ được cái khổ hoặc là cái sướng của đời trước. You also remember
the bliss or the suffering you endured in the past, as well also remember your own what you look like in prior life. Không phải như vậy, con còn nhớ được, con thấy, con biết được kiếp trước là mình là cái hình tướng mình ra sao. Cái đó gọi là túc mạng thông. That is called the spiritual penetration of knowledge of past lives. Yes. So this assumes that you have to stay with somebody very long to do this thing. Ở định bao lâu? This happened to describe the knowledge of past lives of the Buddhas. Cái này là cái túc mạng thông của Phật. Tại vì ông cũng biết hết đó. So he knows everything. For countless lifetimes. For us, it's varying degrees. Okay. Đối với Phật thì Phật biết vô tận kiếp trước những cảnh giới đó. Đối với mình thì trình độ mình thì mình có những cái trình độ khác nhau. Ít biết nhiều khác nhau tùy cái trình độ của mình. You have to have adequate samadhi power. You need to purify your mind, and then you need to subdue your afflictions. So you the samadhi when you are in samadhi. Yeah. You get it. Oh, they need translation. Cần thông dịch tiếng Tàu không? They need translation into Chinese. We have translation. Sorry. Okay. Tội nghiệp. Tiếng Tàu nghe hiểu tiếng Tàu. You prefer Chinese, right? Nghe tiếng Việt được hả? Tiếng Việt được hả? They understand Vietnamese too. Okay. But they prefer Chinese. Thích tiếng Tàu hay tiếng Việt? Tàu gì được hết? Okay. Okay. Okay, they no need. They understand Vietnamese. My Vietnamese is better than your Chinese. Okay, any other questions? Okay. Five 11. Samadhi, self-mastery king said to the Buddha, "Were honored one, please do not be concerned. We thousands of tens of thousands of millions of Bodhisattvas, Mahasattvas, receiving the Buddha's awesome spirit, we will certainly proclaim the sutra widely throughout Jambudvipa for the benefit of living beings." Having spoken thus to the Buddha, the Bodhisattva Samadhi, self-mastery king, put his palms together, respectfully bowed and withdrew. Go ahead, Amy. 并自在王白佛言：“世尊，愿不有虑，我等百千万亿菩萨摩诃萨，必能成佛威神，广演是经，于阎浮提利益众生，并自在王白世尊矣。合掌恭敬作礼而退。” Định Từ Tài Vương thưa Phật: Bạch Đức Thế Tôn, xin Đức Thế Tôn đừng lo nghĩ. Chúng con trăm ngàn vạn ức Bồ Tát Ma Ha Tát, tất năng thừa Phật oai thần mà quảng diện thuyết kinh này tại châu Diêm Phù, lợi ích chúng sanh. Từ Đức Thế Tôn như vậy rồi, Định Từ Tài Vương chắp tay cung kính đảnh lễ mà lui về chỗ của mình. At that time, the four heavenly kings arose from their seats, put the palms together respectfully, and said to the Buddha, "We're honored one, since the Earth Store Bodhisattva had made such extensive vows of Kalpas, why then has he not yet accomplished his crossing over of beings? Why does he continue to praise such far-reaching vast vows? Practice such far-reaching vast vows? Please, we're honored one, explain this for us." 尔时，四方天王俱从坐起，合掌恭敬白佛言：“世尊，地藏菩萨于久远劫来，发如是大愿，云何至今犹未度绝？” Sorry.
誓言：唯愿世尊为我等说。 Lúc ấy 4 phương vị thiên vương cùng đứng dậy chắp tay cung kính mà thưa: Bạch Đức Thế Tôn, từ cửu viễn kiếp Địa Tạng Bồ Tát đã phát đại nguyện như trên, vì sao đến nay sự hóa độ của đại sĩ vẫn chưa hết, lại phải phát thêm quảng đại thể. Chúng con thỉnh cầu Đức Thế Tôn dạy cho chúng con rõ. Okay, this is one, the next section of the sutra where the four heavenly kings begin to ask questions to help us understand. Lúc này cái phần mà 4 thiên vương bắt đầu hỏi thêm câu hỏi để cho mình hiểu rõ hơn. So the four heavenly kings, 4 thiên vương đó, their heavens are halfway up Mount Sumeru. 4 thiên vương này là trong cái cõi mình đó, họ sống trong cái cao hơn mình 42.000 do tuần. Okay. So the palaces are halfway up Mount Sumeru, which is 42,000 yojanas high. Okay, they're there. That's where they live right now. Cái 4 vị thiên vương đó, họ cõi trời đó là đang hiện bây giờ đang sống ở trên đó. So for example, that's where my Vietnamese master is living in that area, that heaven right now. Chẳng hạn như thầy Thích Bằng Giác, thầy bây giờ đang sống ở cõi đó đó. Okay? And it's a very nice area because these palaces are made of seven gems: gold, silver, lapis lazuli, crystal, mother pearl, red pearls, and carnelian. Mấy cung điện đó là huy hoàng, dễ sợ lắm, rất huy hoàng. Tại vì những cái cung điện đó là dùng thất bảo để mà xây. Thất bảo là gì? Là vàng, bạc, lưu ly, crystal, lưu ly, crystal, mã não, crystal, what's crystal in Việt? Thủy tinh, cảm ơn. Thủy tinh, xà cừ, mã não, với là gì ha? San hô. Không phải san hô. San hô không phải là thất bảo. Later on, you check the I don't know the Vietnamese for this. The palaces are adorned with tiers of railings, 7 layers of netting, 7 rows of trees. Mấy cái cung điện đẹp dễ sợ, có rất huy hoàng. And the multitude of birds singing harmoniously. Và có chim. Chẳng như ở đây, you go to a office building, you have muzak. Over there, that's their version of our muzak. Okay. Thành ra chẳng hạn như ở đây á, trong mấy cầu thang máy á, của mấy cái building ở đây là có nhạc mà nó nghe trong thang máy đó. Thì ở cái chỗ tứ thiên vương cõi trời này ấy, thì cái nhạc họ là có chim hót ngày đêm. Alright. And there are 4 kings, because in each direction there is one king guarding each direction. 4 thiên vương này đặc biệt lắm, tại vì 4 thiên vương này là họ, cái nhiệm vụ họ là quý vị biết làm gì không? You know what they do? These 4 heavenly kings. This is a Buddhist secret. Okay, you newcomers, do not be too alarmed. We go into this detailed knowledge that is kind of far-fetched, but it's okay. Take it with a grain of salt. Okay. Mấy người mới tới chắc là nghe nó hơi lạ, bỗng nhiên nói chuyện trời qua trời. Đối với Phật giáo mình cái chuyện là thông thường đó, mình biết là cái 4 thiên vương này nó sống bên cạnh mình mà để làm gì? Để kiểm soát mình. Their job of these 4 heavenly kings is to keep an eye on us. This is why the Chinese wisdom, vì vậy cái nhiệm vụ 4 thiên vương này là kiểm soát cái loài người, bởi vậy họ mới cần ở sát mình, vì vậy đó.
This is why they need to live so close to us. Okay, the Chinese wisdom. Cái phong tục người Tàu, người ta biết rằng they call us as four under heavens. Cái chỗ mình ở, người Tàu gọi là tứ, four under heavens. Sư tiên xia, Sư châu, the four continents under heaven, under heaven. Okay. So this is what we live. Cái vùng mình ở người Tàu gọi á là the four, là cái tứ châu ở dưới trời. So the Chinese call our area where we live the four continents under heaven, which is a reminder, very subtle reminder that we are under the supervision of the gods, of the heavens. And đối với người Tàu á, người ta nói cái chữ thề, người ta nhắc cho mình biết rằng á, là mình gọi là cái tứ châu ở dưới trời á, để nhắc mình nhẹ nhàng nói là mình, cái loài người này á, là dưới sự cai quản của người trời, của trời trên. They are keeping an eye on us. Okay? We live in an area called the four continents. Mình sống trong cái vùng gọi là 4 cái châu. Our area happen to be the southern continent. Cái chỗ mình sống á, cái Phật giáo mình gọi là cái Nam Châu, Nam Diêm Phù Châu. Okay. Diêm Phù Thị Châu, Nản Châu. This is where we live. Then you have the northern continent. Okay. And then you have the western continent and the eastern continent. There's four continents. And that's the cosmology of the structure of our world. Cái thế giới mình nó chia ra như vậy đó. Có in the middle you have Mount Sumeru. Ở trung tâm nó có cái núi Tu Di. And the fourth side of Mount Sumeru is the four continents. Rồi 4 cái phía của cái núi Tu Di đó là 4 cái châu. Rồi giữa cái núi Tu Di đó là Tứ Thiên Liên ở nửa bưng chừng đó. So halfway up Mount Sumeru is where the four heavenly kings live. You got that? That's the cosmology of our world. How come you can't see it? You can't see it with your flesh eyes. Quý vị không thấy được cái này nếu quý vị nhìn cái mắt khoảng tầm thuật mình không thấy được. Phải mở cái mắt thiên nhãn mới thấy được. You need to open your spiritual eye to see that structure. All right. Now, so the four kings up in the four heavenly kings, 4 cái tứ thiên vương nó có 4 vua khác nhau. Thì so the king in the east, Tung Phang Thiên Hoàng, Đông Phương Thiên Vương, his name is Dhritarashtra De La Sa Thất, which is Sanskrit for he who upholds his country. Tiếng Phạn có nghĩa là trì quốc thiên vương. Has 99 sons, có 99 người con. All named Indra princes. 99 người đều gọi là nhân Đà La. Okay. We have a nightmare trying to call their attention when they're together. Có 99 đứa con cùng một tên chắc là điên cái đầu luôn, nói nó không biết đứa nào nó trả lời bây giờ. What he's in charge of is to command 2 groups of ghosts, spirits, and their fragrant spirits. Họ thủ lãnh 2 cái loài quỷ thần. The fragrant spirits are Gandharvas, Càng Thác Bạc, meaning these spirits they love the fragrances of incense fragrances. So what happened is that when the gods burn up the incense, these ghosts then sniff the incense and immediately go to where the incense is burned. That's how they're summoned. Thành ra cái tụ quỷ này á, nó mê cái hương của khi mà hương đốt nó thơm lắm. Thành ra khi mà muốn triều nó tới, mà đốt hương, nó ngửi cái mùi hương nó chạy tới. Nó nghe lệnh, nó đợi lệnh.
Okay, and another kind of ghost is called malodorous ghost or Bhutana. Okay, which is has a putrid stench. Loài khác là cái loài Phú Đăng Na, là cái loài quỷ này nó hôi hám dễ sợ. Okay. So these kings here are in charge of these two kinds of ghosts in our realm. Then cái ông Tứ Thiên Vương, cái ông vua mà phía đông này ấy, là ông thủ lãnh hai cái loài quỷ đó trong vùng nợ. Okay, and then there's another king. Có ông vua khác, king to the south, Nam Phương Thiên Vương. This is a king that oversees the southern direction. His palace is in the southern side of Mount Sumeru. Virudaka Tiluli là cung điện ông là cái phía nam của núi Tu Di, which means increasing and growing. Ở tiếng Phạn có nghĩa là tăng trưởng, because he's able to lengthen and increase living beings' good roots. Vì gọi tên nó là tại vì ông có thể tăng trưởng chúng sanh thiện căn. Also has 99 sons, all named Indra as well. Each one of them has 99 sons, 99 princes, all with the same name. Mỗi người thiên vương đều có 99 người con, cùng một tên hết. And they're in charge of two groups of ghosts and spirits. Thủ lãnh hai loại quỷ thần, Kumbhandas, Kubhanga and Pretas, và Kubhanga và Lệ Tiết Đa. The Kumbhandas is something that many of us know about. Cái tuổi mà Kubhanga này là phần lớn quý vị đã biết tụi nó rồi. It's a kind of ghost, it's a melon shape. Cái thân tụi này giống như cái trái dưa vậy đó. Okay. And they enjoy sitting on you in your dreams. When you're dreaming, they come into your dreams and sit on you. Cái tụi này nó thích là khi mình nó nằm mơ, nó tới, nó đè mình, nó ngồi trên người mình. And they can cause your death. They can suffocate you to death. Thành nó tới như vậy. Anyone have that experience? Huh, Janice? Huh? You have that experience? I have it too. Ai bị mơ? Nỉa? Tính luôn á? Hả? Nó đè một cái là mình thở rồi. What happens is when they sit on you and during your dream, you know, you wake up. Okay. I tell you that relate you my personal experience and see if that's true for you. Kể gì thì nghe thì biết cái xảy ra cái gì không? What happens is that they appear, you're dreaming someone sitting on you. Bỗng nhiên mình đang mơ, bỗng nhiên mình tỉnh lại, mình thấy có người đang ngồi trên mình đó. They sit on you and you can't breathe. Mình thở không được, nó nặng lắm. You can't breathe anymore. And you cannot open your mouth and call for help. Mở miệng ra ngoài cầu cứu cũng không được nữa. Is that your experience? No. I couldn't move, but I could breathe. You could breathe. So that's a gentle Kumbhanda ghost. I have a much worse ghost than you. I encounter a much more evil ghost. Does it still happen to you? I remember it happened to me like maybe a few months ago. Cái đây vài tháng tôi bị như vậy. But I don't remember the time before that was. I don't even remember. Ông này ông nói ông tùng cái trì chú Lăng Nghiêm cũng bây giờ nó tới. Okay. You're missing all the fun. It happens is that, for example, when that happens, for some extreme cases,
they sit on you and you can't breathe, you cannot open your mouth and call for help. Okay? And you panic and they suffocate you to death. That's how you die in your dreams. Happened to people. People have died because of this. Thành ra nhiều cái trường hợp á, người ta nhiều khi người ta mơ, ta thấy được bị quỷ nó đè xong rồi thở không được, mở miệng nó cầu cứu không được, nói không ra tiếng, cái bì nó đè tiếp, cái mình thở không được, cái mình chết vì ngột thở, dễ sợ như vậy. Có nhiều quỷ nó giữ. Okay. So that's what these are, and he's in charge of these ghosts. Cái ông này, ông thủ lãnh mấy loài quỷ này. Okay. And the other ghosts he's in charge of are pretas. Cái loài quỷ kia, they are the ones also. Some of you are maybe familiar with, but you probably aren't aware of them. Có những not common nowadays anymore, because what happened is these ghosts here, they love to stay in houses where they have ancestors' altars. Mấy cái tụi quỷ này nó thích ở mấy cái nhà mà có cái bàn thờ tổ tiên đó. So they pass. You see these plaques are your ancestors' plaque in Asian homes. Mấy cái nhà bên Á Đông mà có mấy cái nhà chưa có bàn thờ tổ tiên rồi đó, mấy cái bàn thờ của tổ, của ông nội, của bà cố, ông cố nào đó, mấy cái bài vị đó là mấy cái nhà tụi quỷ nó ở đó, chỗ nó tới nó ở chỗ đó. So these ghosts would go and stay on these plaques themselves and pass as your ancestors. They love to pass as your ancestors and receive your offerings. Nhà tụi quỷ này á, nó tới nó ở mấy cái chỗ đó, xong nó đợi mình cúng dỗ tổ tiên nào đó, cúng đồ ăn, cúng thịt, cúng heo nào, tới nó nhận mấy đồ cúng dường mình ăn. This is what they do. Anyone have that experience? Not this generation anymore. In my parents' generation, it's quite common. Thời đời tôi thì còn không còn thờ tổ tiên, còn cái thời trước á, bà nội ông nội nó còn có mấy làm chuyện này. Isn't that true? Bên Việt Nam vẫn còn tổ tiên nhiều. Still common in Asian countries, but not here in this country anymore. All right. So these are another ghosts that they're in charge of. Number 3, the king of the West, Tây Phương Thiên Vương. Virupaksha, okay, Tuli Bakswa, which means many languages, tạp ngữ, because he can speak many languages. Có thể nói được nhiều tiếng lắm. Nói tiếng Tàu nói cũng được, nói tiếng Ý Đà Lợi nói cũng được. Okay. Responsible for 2 groups of ghosts and spirits. Thủ lãnh 2 cái loài quỷ thần. Pisachi and poisonous dragons. Tỳ xá xà với độc long. Okay. Now, Pisachi is the kind of ghost who thrives on eating the man's essential energies. Cái loài quỷ này đó, nó thích ăn cái tinh trùng người đàn ông. Or if they cannot find it, they go and eat the essences of the crops. Hoặc nếu không có tinh trùng người đàn ông thì nó tới mấy cái chỗ mà nó trồng cây đó, ăn mấy cái tinh của cái cây. That's how they cause the crops to fail. Vì vậy mấy cái mùa nó bị, mấy cái trồng cây nó bị chết vì vậy đó. Or if you happen to have some affinity with these ghosts yourself as men, or some men who have affinity with these ghosts, hoặc là có những người đàn ông mà bị nợ mấy người quỷ này á, they come at night and eat you up, suck you dry. Okay, and I don't know it's documented by the Western doctors anymore, but I think there's some cases, reported cases, where the men suffer from deterioration for no apparent reasons. Okay, this is the kind of work of these ghosts. They come around at night and
They eat your energies, your sperm. Okay. Có là quỷ nào nó thích tới, nó thích ăn cái của quý đàn ông. Okay. Or the other kind is poisonous dragons, hoặc cái loại độc long. Now the Westerners don't know about this. The Westerners seem to think that the dragons are like a fiction imagination. It's a well-known entity in the Chinese culture. Bên cái văn hóa Á Đông mình biết cái tụi rồng, cái chuyện thông thường lắm. Okay, because we are aware of the many types of a dragon. Dragons are poisonous. Cái loại rồng này, cái loại rồng có độc. The poison by looking at them will cause you to be poisoned, or you hearing of them, it can cause you to poison, or smelling, or even be near them. You can be poisoned. They are extremely dangerous. Cái loại độc long này rất là nguy hiểm. Questions? All right. And finally, for today, the last king to the north, cái cuối cùng là Bắc Phương Thiên Vương, is Vaisravana Tisamo, which means widely learned. He's a leader of all